Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là bài 14, cung và dây của một đường tròn. Bài tập đầu tiên là bài tập 5.5. Đề bài cho nửa đường tròn đường kính AB. Một điểm M tùy ý thuộc nửa đường tròn đó, chứng minh rằng khoảng cách từ M đến AB không lớn hơn AB trên 2. Chúng ta ghi dưới dạng tóm tắt là nửa đường tròn, tâm là O, bán kính R bằng AB trên 2 và điểm M thì thuộc vào đường tròn O. Bây giờ ta đi chứng minh bài toán này. Ta xét trường hợp 1. Nếu OM vuông góc với AB tại O, từ đây ta suy ra MO bằng bán kính R, tức là bằng AB trên 2. Ta gọi đó là điều số 1. Ta xét trường hợp thứ hai là nếu OM không vuông góc với AB. Lúc này ta vẽ MH vuông góc với AB tại H. Từ đây ta suy ra tam giác HMO vuông tại H, nên MH nhỏ hơn MO. Bởi vì trong tam giác vuông thì cạnh góc vuông sẽ nhỏ hơn cạnh huyền. Hay MH nhỏ hơn MO chính là AB trên 2. Mà AB trên 2 thì chính là bán kính R của đường tròn. Ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 thì ta suy ra khoảng cách từ điểm M thuộc đường tròn O đến đường kính AB là MH nhỏ hơn hoặc bằng AB trên 2. Như vậy đây chính là điều phải chứng minh. Chúng ta sang bài 5.6. Cho đường tròn tâm O bán kính 5 cm và AB là một dây bất kỳ của đường tròn đó. Biết AB bằng 6 cm. Câu hỏi A. Tính khoảng cách từ O đến đường thẳng AB. Câu hỏi B. Tính tang của góc alpha nếu góc ở tâm chắn cung AB bằng 2 alpha. Ta đi giải bài toán này. Ở câu A, đề bài yêu cầu tính khoảng cách từ O đến đường thẳng AB, thì chúng ta phải hiểu là khoảng cách từ một điểm đến một đường thẳng chính là độ dài đoạn vuông góc kẻ từ điểm đó đến đường thẳng. Do đó, ta vẽ OH vuông góc với AB tại điểm H. Từ đây ta suy ra OH là khoảng cách từ điểm O đến đường thẳng AB. Do đó, ở phần A này chúng ta đi tính đoạn OH. Bây giờ ta đi phân tích để tìm cách tính OH. Thì muốn tính OH ta dựa vào cái tam giác HOA nó vuông tại H và phải biết được AH. Muốn tam giác HOA vuông tại H thì chúng ta vẽ đường OH vuông góc với AB tại điểm H. Thì điều này lúc nãy chúng ta đã vẽ để tìm khoảng cách rồi đó. Còn muốn tính AH thì nhìn hình vẽ ta đã dự đoán được AH bằng AB trên 2. Nếu ta có OH là đường trung tuyến của tam giác OAB. Muốn OH là đường trung tuyến của tam giác OAB thì ta cần có cái tam giác OAB là tam giác cân tại O. Và OH là đường cao. Thì OH là đường cao do chúng ta đã vẽ OH vuông góc với AB tại H. Giờ ta thi trình bày lời giải phần A như sau. Ta có OA bằng OB bằng 5 cm. Nên suy ra tam giác OAB cân tại O. Tam giác OAB cân tại O thì đường cao OH đồng thời là đường trung tuyến của tam giác OAB. Từ đây ta suy ra HA bằng HB bằng AB trên 2. Và ta thay số vào thì bằng 6 trên 2 bằng 3 cm. Mà OH thì vuông góc với AB tại H, nên ta suy ra cái tam giác HAO nó vuông tại H. Nên ta sử dụng định lý Pythagore cho tam giác vuông. Thì ta có được AH bình cộng OH bình thì bằng OA bình. Lý do là định lý Pythagore. Ta thay số vào.
hay là 3 bình cộng OH bình bằng 5 bình. Từ đây ta suy ra OH bình bằng 5 bình trừ 3 bình bằng 25 trừ đi 9 bằng 16. Suy ra OH bằng căn số học của 16 bằng 4 cm, bởi vì OH lớn hơn 0. Vậy khoảng cách từ O đến AB là OH bằng 4 cm. Chúng ta sang câu B là tính tang của góc alpha nếu góc ở tâm chắn cung AB bằng 2 alpha. Thì đây ta thấy góc ở tâm mà chắn cung AB bằng 2 alpha, tức là góc AOB bằng 2 alpha. Tam giác OAB cân tại O. OH là đường cao thì đồng thời là phân giác của góc AOB. Nên góc AOH bằng góc AOB trên 2. Và ta thay số thì bằng 2 alpha trên 2 bằng alpha. Để tính tang của góc alpha thì ta dựa vào tam giác HAO vuông tại H. Thì tang của góc AOH bằng AH trên OH. Hay tang của góc alpha bằng AH thì chúng ta tính bằng 3, còn OH thì ta tính bằng 4. Do đó ta trả lời là hay tang của góc alpha bằng 3/4. Chúng ta sang bài 5.7. Tâm O của đường tròn cách dây AB của nó một khoảng 3 cm. Tính bán kính của đường tròn O. Biết rằng cung nhỏ AB có số đo bằng 100 độ. Làm tròn kết quả đến hàng phần 10. Ta đi giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên ta vẽ đường tròn O. Vẽ góc ở tâm AOB bằng 100 độ thì ứng với cái cung AB bằng 100 độ. Để tính bán kính của đường tròn O thì ta gọi bán kính cần tìm là OA. Lúc này ta thực hiện vẽ OH vuông góc với AB tại điểm H. Thì OH chính là khoảng cách từ tâm O đến dây AB bằng 3 cm. Đề bài yêu cầu chúng ta tính bán kính của đường tròn O, thì ở đây chúng ta đưa vào tính OA. Muốn tính OA ta đưa vào cái tam giác vuông AHO nó vuông tại H. Trong cái tam giác AHO vuông tại H, muốn tính OA ta dựa vào cốt của góc AOH bằng tỷ số giữa cạnh kề trên cạnh huyền, tức là OH trên OA. OH bằng 3 cm chúng ta đã có rồi. Nên ta đi tính góc AOH thì nó bằng 1/2 góc AOB. Lý do là OH là phân giác của góc AOB và góc AOB thì bằng số đo cung AB bằng 100 độ. Muốn có OH là phân giác của góc AOB thì ta đi chứng minh rằng tam giác OAB cân tại O và OH là đường cao. Thì trong một tam giác cân, cái đường cao ứng với cạnh đáy nó đồng thời là phân giác của cái góc ở đỉnh. Thì OH vuông góc với AB là do chúng ta vẽ để đưa việc tính bán kính của đường tròn O vào tam giác vuông. Ta sẽ dùng các cái hệ thức liên quan đến tam giác vuông. Ta phải ghi bài như sau. Ta có góc AOB bằng số đo cung AB bằng 100 độ. Lại có OA bằng OB vì cùng bán kính của đường tròn O. Nên ta suy ra tam giác OAB cân tại O. Mà OH vuông góc với AB tại H, nên suy ra OH là đường cao, đồng thời là phân giác của góc AOB. Do đó suy ra góc AOH bằng 1/2 góc AOB. Ta thay số vào thì bằng 1/2 nhân với 100 độ và bằng 50 độ. Để tính OA ta đưa vào cái tam giác HAO. Như vậy ta tiếp là tam giác AHO vuông tại H, nên cốt góc AOH bằng OH trên OA. Từ đây ta suy ra OA sẽ bằng OH chia cho cốt góc AOH. Ta thay số thì được OA bằng OH là bằng 3 cm. Còn cốt góc AOH chính là cốt của góc 50 độ
Sử dụng máy tính thực hiện tính thì được kết quả xấp xỉ bằng 4,7 cm. Ra đề bài yêu cầu làm kết quả làm tròn đến hàng phần 10. Nên ta kết luận. Vậy bán kính của đường tròn O là OA xấp xỉ bằng 4,7 cm. Chúng ta sang bài 5.8. Trên mặt một chiếc đồng hồ có các vạch chia như hình 5.12. Hỏi cứ sau mỗi khoảng thời gian 36 phút. Câu hỏi A. Đầu kim phút vạch nên một cung có số đo bằng bao nhiêu độ? Câu hỏi B. Đầu kim giờ vạch nên một cung có số đo bằng bao nhiêu độ? Ta vào giải quyết bài toán này như sau. Ở câu A này, trong 1 giờ chúng ta đổi ra phút là 60 phút. Lúc đó đầu kim phút quay hết một vòng thì ứng với một cung là 360 độ. Do đó, khi kim phút quay được 36 phút thì nó vạch nên một cung có số đo là, ta chia cả cung tròn làm 60 phần bằng nhau thì nó được 36. Như vậy, ta lập phân số 36 phần 60, rồi cả một cung tròn là 360 độ thì ta nhân với 360 độ. Như vậy kết quả là 36 phần 60 nhân 360 độ thì bằng 216 độ. Cũng tương tự như vậy ta làm câu B. Thì ta đổi trong 12 giờ. Đổi ra phút thì bằng 12 nhân 60 bằng 720 phút. Thì kim giờ vạch nên cả vòng tròn ứng với cung 360 độ. Do đó trong 36 phút, kim giờ vạch nên một cung có số đo là 36 phút trên 720 phút, rồi ta nhân với 360 độ. Như vậy kết quả là 36 phần 720 nhân 360 độ bằng 18 độ. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.